Ngày 27 tháng 2, buổi Pokemon Present đầu tiên của năm 2022 đã diễn ra và điều gì là đáng quan tâm nhất? Tướng mới trong Pokemon Unite? Nè. Bản mở rộng DLC của Pokemon Legend Arceus? Nè. Trên 7 cập bến Pokemon Go? Lại càng nè. Spotlight là sự xuất hiện của thế hệ thứ 9 của Pokemon Scarlet and Violet. Mình là Wally của PAG Center. Hãy cùng mình review và mổ xẻ đoạn trailer đầu tiên dài hơn 3 phút của Gen 9, cũng như là nhìn qua một số thông tin trên trang chủ của Pokemon để xem hiện tại chúng ta đã biết được những gì về hai bản game mới sẽ được ra mắt cuối năm 2022 này nhé. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Đầu tiên thì chúng ta có thể xem rằng Pokemon Scarlet và Violet sẽ là những bản game đầu tiên thuộc main series của Pokemon có thế giới mở giống như Pokemon Legend Arceus. Mình nói là chỉ có thể xem vì đến giờ vẫn chưa có lời khẳng định nào về việc Pokemon Legend Arceus có thuộc dòng game chính hay không. Nhưng khác một chút với Legend Arceus, khi người chơi có thể bắt Pokemon hoang dã mà không cần phải chiến đấu, thì trong Scarlet và Violet, phần trăm cao là game sẽ giữ nguyên truyền thống là người chơi vẫn sẽ phải tham gia một cuộc đấu với Pokemon hoang dã trước, rồi muốn bắt gì thì bắt. Nếu điều này thực sự xảy ra thì mình thấy khá đáng tiếc vì cơ chế ném bóng tự do bắt Pokemon như trong Legend Arceus cũng rất là thú vị. Và cũng liên quan đến Legend Arceus, chúng ta có tấm hình của một trận đấu giữa Lucario và Zoroark hình thái Hisui. Điều này khẳng định rằng các Pokemon của vùng đất Hisui sẽ sớm được mang lên các dòng game chính, có thể là ngay cả trước khi Gen 9 được ra mắt. Điều đáng mong chờ nhất chính là ability của các Pokemon mới này để chúng ta phần nào khẳng định chúng có phải là những cái tên mạnh trong PvP hay không. Tiếp theo, Tây Ban Nha. Đúng vậy, đây chính là quốc gia mà vùng đất thứ 9 của Pokemon đã được dựa theo để xây dựng. Nếu nhìn vào cảnh phim có bản đồ trong game thì khó để nhìn ra, nhưng nếu là cảnh này khi chú bảo vệ bước vô căn phòng thì đây đúng là bản đồ của xứ sở đấu bò. Vì vậy, trong xuyên suốt trailer, chúng ta được thấy rất nhiều chi tiết liên quan đến quốc gia này. Kiến trúc ngôi nhà của nhân vật chính mang đậm chất của kiến trúc Tây Ban Nha. Tòa nhà mà mình nghĩ là Pokemon League này có thể thấy rất giống với nhà thờ chính tòa ở thành phố Barcelona. Tuy nhiên, cũng có nhiều người tin rằng vùng đất thứ 9 sẽ được dựa theo cả vùng bán đảo Iberia luôn, tức là có bao gồm cả đất nước Bồ Đào Nha. Chúng ta có cơ sở để tin vào thông tin này vì quảng trường lớn trong trailer, nơi có những bức hình của các hệ Pokemon được trang trí dưới đất, cũng khiến cho người ta liên tưởng đến các bức mosaic trên đường phố, một điểm đặc trưng của đất nước Bồ Đào Nha. Nhưng hiện tại thì mình vẫn sẽ nghiêng về hướng vùng đất thứ 9 chỉ dựa theo một mình Tây Ban Nha thôi, vì màu sắc của hai logo Pokemon Scarlet và Violet có vẻ là được dựa theo màu cờ của quốc gia này giai đoạn đệ nhị Cộng hòa của những năm 1930. Thêm nữa là tên của các Pokemon khởi đầu ở dạng tiến hóa đầu tiên cũng dùng khá nhiều tiếng Tây Ban Nha mà mình sẽ giải thích ở phần sau. Quốc gia Tây Ban Nha nằm rất gần với Pháp và Ý, nên rất có thể vùng đất thứ 9 của Pokemon cũng sẽ có một số chi tiết liên quan đến hai đất nước cùng chung châu Âu này. Đặc biệt, Pháp cũng chính là nguồn gốc của vùng đất Kalos, nên khả năng cao rất nhiều các Pokemon thuộc thế hệ thứ 6 sẽ được xuất hiện trong hai bản game Pokemon Scarlet và Violet. Trailer còn mang đến cho chúng ta các nhân vật chính của game. Vẫn là một nam và một nữ, nhưng với từng bản game tương ứng, trang phục của nhân vật chính sẽ có đôi chút khác biệt. Trong Pokemon Scarlet, nhân vật chính sẽ có trang phục mang màu sắc đỏ cam, còn trong Pokemon Violet, tím sẽ là màu chủ đạo của quần áo mặc bởi các nhân vật chính. Nếu mình không nhầm, thì đây cũng là lần đầu tiên trang phục khởi đầu của nhân vật có sự khác biệt theo từng bản game như vậy. Và có một điều đáng chú ý là nếu như các cảnh giới thiệu khung cảnh của trailer cho chúng ta cảm giác giống với đồ họa và thiết kế của Pokemon Legend Arceus, thì đến với cảnh của các nhân vật chính, mình lại thấy sự đồ họa và thiết kế từ tựa game New Pokemon Snap nhiều hơn. Và mình khá thích điều này vì các nhân vật chính khá là đẹp và ưng mắt, đồng thời thì cũng nhìn trẻ hơn hẳn so với các nhân vật chính tiền nhiệm. Ra vẻ của một đứa trẻ khoảng 10-11 tuổi hơn, chứ không bị già trước tuổi như trước đây. Khá tiếc khi tên của hai cô cậu này vẫn chưa được giới thiệu. Nhưng bù lại,
chúng ta đã được biết tên cũng như là hình dạng của các Pokemon khởi đầu mới ở dạng tiến hóa đầu tiên. Sự lựa chọn khi mới bắt đầu cuộc hành trình ở thế hệ thứ 9 sẽ bao gồm Sprigatito với Sprig có nghĩa là một nhánh cây hay nhánh cỏ, còn Gatito trong tiếng Tây Ban Nha có nghĩa là chú mèo nhỏ. Từ đó, chúng ta có một chú mèo cỏ nhỏ Sprigatito mang hệ xà cân, hệ cỏ. Vậy là hội hoàng thượng khởi đầu đã có mèo lửa và mèo cỏ. Lửa và cỏ. Giờ chỉ đợi mèo nước nữa thôi là đủ bộ. Tiếp theo là Fuecoco với Fuego tiếng Tây Ban Nha có nghĩa là lửa. Còn Coco là viết tắt của Cocodrilo cũng là tiếng Tây Ban Nha với nghĩa là cá sấu. Vì vậy, chắc chắn Fuecoco là một chú cá sấu lửa. Và cũng giống ở trên, hy vọng trong tương lai chúng ta sẽ có một Pokemon khởi đầu là cá sấu cỏ để có thể hoàn thiện bộ ba cá sấu khởi đầu. Cuối cùng là chú vịt Waxley với niềm cảm hứng chắc chắn được đặt theo tên Wally của mình. Ẻm mang hệ nước và đây chắc chắn sẽ là Pokemon khởi đầu mình sẽ chọn ở vùng đất mới. Nhưng hy vọng Waxley sẽ có thể vịt hóa Thiên Nga sau khi tiến hóa, nhưng không phải là Thiên Nga này. Cam và nho là hai loại trái cây đặc trưng của Tây Ban Nha, đặc biệt là loại cam máu với ruột màu đỏ thẫm, còn nho tím thì chính là quốc quả của xứ sở đấu bò. Vì vậy, chúng cũng xuất hiện cực kỳ nhiều trong trailer của Pokemon Scarlet và Violet. Thậm chí, đây gần như là hai biểu tượng của hai bản game này luôn, vì màu sắc của chúng rất tương đồng. Và có thể, hai Pokemon huyền thoại của mỗi bản game sẽ được phần nào dựa theo hai loại trái cây này. Và nếu những điều huyền thoại được liên quan đến trái cây, thì côn trùng sẽ phải là đối thủ của những điều đó. Phân cảnh có hình mạng nhện này, biết đâu lại có ý nói rằng đây chính là logo của tổ chức tội ác của vùng đất này. Hoặc, Pokemon huyền thoại cuối cùng trong bộ 3 sẽ có hình dạng của một loài nhện, và chúng ta sẽ có Pokemon huyền thoại đầu tiên được mang hệ côn trùng. Biết đâu, chúng ta sẽ lại cùng với các Pokemon huyền thoại trái cây đi giải quyết Pokemon huyền thoại côn trùng kia, giống như cái cách mà người chơi đồng hành cùng Zacian và Zamazenta đánh bại Eternatus vậy. Và cũng dựa theo màu sắc của cờ Tây Ban Nha trong thập niên 30, thì chúng ta có thể đoán rằng Pokemon huyền thoại thứ 3 này sẽ có màu chủ đạo là màu vàng. Ở cảnh này, chúng ta có thể thấy 4 chiếc máy Nintendo Switch. Qua đó, có thể hiểu rằng chúng ta sẽ có một tính năng nào đó giống như đánh Ray trong Pokemon Sword and Shield để 4 người player có thể chơi chung với nhau thông qua Internet. Nhiều người trong cộng đồng Pokemon cho rằng Pokemon Scarlet và Violet sẽ có thể liên quan đến không gian và thời gian, đặc biệt là vũ trụ, vì có rất nhiều những chi tiết như đồng hồ, quả địa cầu, hình ảnh của hệ mặt trời xuất hiện trong trailer. Nhưng mình nghĩ, không thời gian thì đã có Dialga và Palkia, vũ trụ thì cũng có Deoxys và Eternatus, nên mình không chắc liệu những chi tiết đó có độ tin tưởng cao hay không, hoặc đó chỉ là những chi tiết đánh lừa fan của nhà sản xuất Pokemon mà thôi. Game được thông báo là sẽ ra mắt vào cuối năm 2022, nhưng chúng ta có thể khẳng định khoảng giữa tháng 11 chính là thời điểm đó. Và mình chơi lớn, phán luôn ngày 18 tháng 11 sẽ chính là ngày Pokemon Scarlet và Violet được chính thức lên kệ. Nếu sai thì thôi. Và điều cuối cùng mình muốn nhắc đến về trailer đầu tiên của Pokemon Scarlet và Violet là vấn đề đồ họa. Phải công nhận là đồ họa của game thông qua trailer có chỗ thì rất đẹp và cũng có chỗ thì khá là tệ. Nhưng chúng ta phải luôn nhớ rằng đây cũng chỉ là một pha nhá hàng của Pokemon Company mà thôi. Và còn đến tận 8-9 tháng nữa game mới chính thức ra mắt, nên nhà sản xuất còn thời gian để hoàn thiện. Vì vậy, đừng vội chê đồ họa hay thiết kế của hai bản game mới thông qua trailer này, vì chúng ta đã có những bài học từ Pokemon Brilliant Diamond, Shining Pearl cũng như là Pokemon Legend Arceus. Và đó là những gì mình có thể rút ra và chia sẻ cho các bạn từ trailer cũng như là những thông tin từ trang chủ Pokemon về Pokemon Scarlet và Violet ở thời điểm hiện tại. Các bạn có suy nghĩ và cảm nhận như thế nào về hai tựa game Pokemon mới này? Liệu có điều gì liên quan đến thế hệ thứ 9 mà các bạn nhận ra được thông qua trailer mà mình đã không đề cập? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé. Và lưu ý rằng có rất nhiều điều mình chia sẻ ở trên mang tính phỏng đoán rất cao đấy nhé. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. Giờ thì mình đi học tiếng Tây Ban Nha dần là vừa. Gracias y adios.